nhiệm vụ của em rất là quan trọng. Và đây chính là thử thách cho anh bạn của chúng ta trong tiếp theo này. Thử thách tay nghề của các anh ta đến từ New York hai anh học quyết định đến với phần biểu diễn đó là quay cánh quạt. You see me go coming out of the black pants as a house. You wonder where he get that kind of money? Don't worry about it.
Tuy nhiên các bạn vẫn cố gắng để đem đến cho quý vị những phần trình diễn thật ấn tượng cho quý vị. Chúng ta đã đến với phần biểu diễn được mang tên là chạy vòng số 8. Và xin mời một bạn chúng ta có thể giảm bớt âm lượng được không nhé. Vì lý do mưa rất là to cho nên là sẽ có thể ảnh hưởng đến cái phần biểu diễn này. Chúng ta cũng nghĩ là sẽ mời các anh hệ thống điện chúng ta có thể tắt hệ thống điện hơn với nhé. Cá hộp ra